Lần đầu hát dạo trên thế giới gặp ngay bạn nam thất tình. Hai, mày ơi, tao mới bị người yêu chia tay. Bây giờ buồn lắm nhưng không biết làm sao. Thôi, đừng buồn nữa, có tao luôn chơi với mày mà. Hình như có bạn nữa kìa, không biết có biết không ta. Tình yêu như món quà, khi có nhau đừng quên là từng vui hát luôn mày ơi, như bài ấy đi hát sao. Công nhận nhé, bài này xong đỡ buồn hơn hẳn. Buồn cách xa, tình yêu vỡ tan, cứ quay đầu lại phía sau. Bạn ơi, cho bọn mình kết bạn chơi chung nha. Đúng rồi, có gì hát cho bọn mình nghe tiếp nha. Tình yêu sao khác thường, đôi lúc ta thật kiên cường. Nhiều người tránh mình điên cuồng, cứ lao theo dù không lối xa. Một khi đã yêu, trái tim bằng lòng thứ tha cho quá khứ hai ta cùng đi qua.